Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao chiếc áo sơ mi nhăn nhúm của mình lại có thể trở nên phẳng lì chỉ sau vài đường lướt của bạn là chưa? Đó không phải là phép thuật đâu, mà chính là một cuộc chiến khoa học đầy kịch tính diễn ra ngay trên từng sợi vải nhé. Hãy nhìn anh chàng Tori của chúng ta kìa. Anh ấy đang cố gắng dùng tay để vuốt phẳng những nếp gấp cứng đầu nhưng dường như mọi nỗ lực đều trở nên vô vọng. Những sợi vải giống như những kẻ bướng bỉnh, quyết không chịu nghe lời dù cho anh ấy có cố gắng đến thế nào. Lúc này, Tito quyết định ra tay cứu bật bằng cách hiển thị một sơ đồ 3D lấp lánh ngay giữa không trung để giải thích cho Tori hiểu về cấu tạo. Bạn thấy đấy, bên trong những sợi vải kia thực chất là một mạng lưới chằng chịt các chuỗi phân tử gọi là polymer liên kết chặt chẽ. Các chuỗi polymer này không hề đứng độc lập mà chúng nắm tay nhau thông qua những liên kết hóa học tí hon được gọi là liên kết hydro. Hãy tưởng tượng chúng giống như hàng triệu đôi bàn tay nhỏ bé đang nắm chặt lấy nhau để giữ cho sợi vải có một hình dạng cố định ban đầu. Khi bạn ngồi xuống hoặc gấp quần áo không cẩn thận, những liên kết hydro này bị bẻ gãy và sau đó lại vô tình nắm tay nhau ở những vị trí mới sai lệch. Kết quả là chiếc áo của bạn hiện ra với những nếp nhăn xấu xí mà chỉ sức người thì chẳng thể nào gỡ ra. Đây chính là lúc người anh hùng bàn là xuất hiện để giải cứu thế giới thời trang của Tori. Bước đầu tiên trong quy trình này chính là nhiệt độ cao. Khi bạn cắm điện, đế bàn là nóng lên và bắt đầu truyền năng lượng nhiệt cực mạnh vào sâu trong từng thớ vải mỏng manh. Dưới tác động của nhiệt độ, các phân tử polymer bắt đầu rung động dữ dội như đang nhảy múa trong một bữa tiệc âm nhạc sôi động. Sự rung động này khiến các liên kết hydro trở nên lỏng lẻo và yếu đi, giống như những đôi tay đang mỏi mệt và muốn buông rời khỏi nhau vậy. Trong khoa học, chúng ta gọi đây là quá trình đạt tới nhiệt độ chuyển đổi thủy tinh. Ở trạng thái này, các sợi vải vốn đang cứng nhắc bỗng trở nên mềm dẻo và linh hoạt hơn bao giờ hết, sẵn sàng để được chúng ta uốn nắn lại theo đúng ý muốn ban đầu đấy. Tuy nhiên, nếu bạn chỉ sử dụng nhiệt khô, việc phá vỡ hoàn toàn các liên kết hydro cứng đầu này có thể mất rất nhiều thời gian và đôi khi còn làm cháy cả sợi vải quý giá. Đó là lý do tại sao chúng ta cần đến sự hỗ trợ đắc lực từ nước và hơi nước. Khi Tori nhấn nút, những tia hơi nước mạnh mẽ phun ra từ các lỗ nhỏ dưới đế bàn là. Những phân tử nước này giống như những vị khách không mời mà đến, chen ngang vào giữa các liên kết hydro và ép chúng phải nới lỏng tay nhau ra ngay lập tức để nhường chỗ. Nước ở đây đóng vai trò như một chất bôi trơn tuyệt vời. Nó làm giảm ma sát giữa các chuỗi polymer, cho phép chúng trượt lên nhau một cách dễ dàng và mượt mà hơn. Lúc này, sợi vải của bạn không còn là một đống hỗn độn mà đã trở nên cực kỳ dễ bảo. Bây giờ, với các liên kết đã được nới lỏng, sức nặng của chiếc bàn là bắt đầu phát huy tác dụng. Nó đè bẹp các nếp nhăn và ép các chuỗi polymer phải xếp hàng ngay ngắn, thẳng tắp theo một trật tự hoàn hảo mà chúng ta mong muốn cho chiếc áo của mình. Nhưng khoan đã, công việc vẫn chưa thực sự kết thúc đâu nhé. Khi bạn nhấc bàn là ra, hơi nước bắt đầu bay hơi và nhiệt độ của sợi vải cũng giảm xuống nhanh chóng. Đây là thời điểm cực kỳ quan trọng để các liên kết hydro mới được hình thành ở đúng vị trí. Khi nước biến mất, các đôi tay liên kết hydro sẽ vươn ra và nắm chặt lấy nhau một lần nữa. Nhưng lần này, chúng nắm tay nhau trong một cấu trúc phẳng phiu và trật tự, giúp khóa sợi vải vào trạng thái thẳng tắp mà chúng ta vừa mới tạo ra bằng bàn là. Và thế là xong. Chiếc áo của Tori giờ đây trông như mới mua từ cửa hàng về vậy. Tất cả là nhờ vào sự kết hợp hoàn hảo giữa nhiệt độ, hơi nước và áp suất đã khắc phục hoàn toàn những sợi vải bướng bỉnh, mang lại vẻ ngoài lịch lãm cho anh chàng. Tuy nhiên, bạn cũng cần lưu ý rằng mỗi loại vải lại có một tính cách khác nhau đấy nhé. Ví dụ như vải lanh thì cực kỳ ưa nước và cần rất nhiều hơi nước, trong khi vải tổng hợp như polyester lại rất nhạy cảm với nhiệt độ cao và dễ bị chảy. Hãy luôn ủi đồ khi chúng còn hơi ẩm một chút. Lúc đó, các liên kết hydro đã sẵn sàng để bị phá vỡ, giúp bạn tiết kiệm được khối thời gian và công sức mà kết quả lại vẫn đẹp ngoài mong đợi đấy nhé. Bên cạnh đó, bề mặt đế bàn là cũng quan trọng không kém đâu. Một lớp phủ gốm hoặc chống dính tốt sẽ giúp nhiệt truyền đều hơn và ngăn chặn tình trạng vải bị dính chặt vào bàn là, giúp cho những đường lướt của bạn trở nên chuyên nghiệp như chuyên gia. Nếu bạn sử dụng bàn là hơi nước đứng, cơ chế cũng tương tự nhưng nó chủ yếu dựa vào sức mạnh của luồng hơi nước nóng để làm giãn nở sợi vải mà không cần ép mạnh. Cách này rất phù hợp cho những bộ đồ vest sang trọng hoặc váy mỏng tinh xảo đấy. Vậy là chúng ta đã khám phá xong bí mật đằng sau chiếc bàn là hơi nước rồi. Từ những phân tử polymer nhỏ bé đến sức mạnh của nhiệt và nước, tất cả đều phối hợp nhịp nhàng để giúp chúng ta tự tin hơn với những bộ trang phục phẳng phiu mỗi ngày. Ô kìa, chưa kịp vui mừng xong thì Tori lại phát hiện ra chiếc cà vạt lụa yêu thích cũng đang trong tình trạng nhăn nhúm thảm hại. Đừng lo lắng nhé Tori, nguyên lý khoa học mà chúng ta vừa học vẫn có thể áp dụng được cho cả những phụ kiện nhỏ bé này đấy. Với vải lụa, chúng ta không thể dùng nhiệt độ quá cao vì nó sẽ làm hỏng các sợi protein tự nhiên. Tori cần sử dụng một lớp vải đệm mỏng ở phía trên để bảo vệ, đồng thời chỉ sử dụng một lượng hơi nước thật nhẹ nhàng để làm phẳng nếp nhăn. Nếu bạn cố gắng ủi một miếng vải hoàn toàn khô khốc, các liên kết hydro sẽ giống như những người bảo thủ, thà gãy chứ không chịu uốn mình.
Đó là lúc bạn dễ dàng tạo ra những vết cháy xém vĩnh viễn không thể cứu vãn được trên quần áo đấy. Một lợi ích bất ngờ khác của hơi nước nóng chính là khả năng tiêu diệt tới 99% vi khuẩn và mùi hôi khó chịu bám trên vải. Vậy là chiếc áo của Tori không chỉ phẳng phiu mà còn cực kỳ sạch sẽ và thơm tho nữa cơ nhé. Với bộ đồ hoàn hảo, Tori tự tin soi gương lần cuối. Khoa học đã giúp anh ấy biến hình từ một anh chàng lộn thuộm thành một quý ông lịch lãm chỉ trong tích tắc. Bây giờ thì anh ấy đã sẵn sàng cho buổi tối lãng mạn sắp tới của mình rồi. Chúng ta hãy quay lại một chút với các phân tử nước nhé. Bạn có biết tại sao nước lại có sức mạnh kỳ diệu đến vậy không? Đó là vì các phân tử nước rất nhỏ. Chúng có thể len lỏi vào những ngóc ngách hẹp nhất giữa các sợi polymer mà tay người không thể chạm tới. Sự hiện diện của nước làm giảm đáng kể lực hút giữa các chuỗi polymer. Trong vật lý, điều này giúp hạ thấp nhiệt độ cần thiết để làm mềm vải. Nhờ vậy, bạn không cần phải dùng mức nhiệt quá cao mà vẫn đạt được hiệu quả làm phẳng mong muốn một cách an toàn. Bàn là hơi nước hiện đại còn sử dụng áp suất để đẩy hơi nước đi sâu hơn nữa. Thay vì chỉ bám trên bề mặt, các tia hơi nước bị nén mạnh sẽ xuyên thấu qua cả những lớp vải dày nhất, giúp bạn ủi một mặt mà phẳng luôn cả mặt kia đấy. Khi hơi nước thoát ra khỏi vải, nó mang theo một phần nhiệt lượng dư thừa, giúp ngăn chặn tình trạng quá nhiệt cục bộ. Đây là một cơ chế tự bảo vệ thông minh, giúp sợi vải không bị giòn và dễ gãy sau nhiều lần ủi, giữ cho quần áo bền lâu. Bạn có thấy đế bàn là của mình lướt nhẹ như bay không? Đó là nhờ các lớp phủ đặc biệt giúp giảm lực ma sát đến mức tối thiểu. Nếu không có nó, bàn là sẽ kéo lê trên vải, tạo ra những nếp nhăn mới ngay khi bạn vừa mới ủi phẳng. Đôi khi bạn thấy quần áo bị nhăn lại ngay sau khi ủi. Đó là do chúng ta chưa để vải nguội hẳn đã vội vàng mặc hoặc gấp lại. Lúc này, các liên kết hydro vẫn còn đang lỏng lẻo và chúng sẽ lại nắm tay nhau ở những vị trí sai lệch đấy. Để bàn là luôn hoạt động tốt, đừng quên vệ sinh các lỗ thoát hơi nước định kỳ nhé. Các cặn khoáng trong nước có thể làm tắc nghẽn chúng, khiến luồng hơi nước bị yếu đi và làm giảm hiệu quả của cả quá trình chiến đấu với nếp nhăn của bạn. Nếu bạn ghét sự vướng víu của dây điện, bàn là không dây chính là chân ái. Nó sử dụng một đế sạc siêu tốc để tích trữ nhiệt lượng và một khối kim loại dày bên trong, cho phép bạn tự do di chuyển mà không lo bị giới hạn bởi ổ cắm. Mỗi lần bạn đẩy bàn là đi là một lần bạn đang thực hiện hàng ngàn phản ứng vật lý và hóa học cùng một lúc. Thật thú vị khi biết rằng ngay cả những công việc nhàm chán nhất cũng ẩn chứa những bí mật khoa học cực kỳ sâu sắc và lôi cuốn. Hy vọng video này đã giúp bạn hiểu thêm về người bạn bàn là hơi nước trong nhà mình. Đừng quên like và subscribe để cùng Tito và Tori khám phá thêm nhiều điều thú vị khác về thế giới xung quanh chúng ta nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tới. Một mẹo cuối cùng nè, hãy luôn phân loại quần áo theo loại vải trước khi bắt đầu ủi nhé. Việc này giúp bạn điều chỉnh nhiệt độ từ thấp đến cao một cách khoa học, tránh việc bàn là quá nóng làm hỏng những món đồ mỏng manh ngay từ những giây đầu. Sau khi ủi xong, bạn nhớ đổ hết nước thừa trong bình chứa đi nhé. Việc để nước đọng lại lâu ngày sẽ tạo điều kiện cho vi khuẩn và cặn vôi phát triển, làm giảm tuổi thọ của bàn là và có thể gây ra những vết ố bẩn trên quần áo. Bàn là hơi nước không chỉ dành cho quần áo đâu, nó còn là cứu tinh cho những bộ rèm cửa cồng kềnh nữa đấy. Thay vì phải tháo xuống vất vả, bạn chỉ cần dùng chế độ hơi nước đứng để làm phẳng chúng ngay tại chỗ, cực kỳ nhanh chóng và tiện lợi. Cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng, hãy luôn chú ý an toàn nhé. Bàn là rất nóng và có thể gây bỏng nặng nếu bất cần. Luôn đặt bàn là ở tư thế đứng khi không sử dụng và để xa tầm tay của những người xung quanh để đảm bảo an toàn. Hành trình khám phá thế giới của những nếp nhăn đã khép lại một cách thành công rực rỡ. Tori đã sẵn sàng chiếc áo đã phẳng và chúng ta đã học được bao điều hay. Khoa học quả thật là một người bạn đồng hành tuyệt vời trong cuộc sống hàng ngày đúng không? Dành cho những chuyến đi xa, chiếc bàn là hơi nước cầm tay mini chính là cứu cánh tuyệt vời. Dù nhỏ bé nhưng nó vẫn mang đầy đủ sức mạnh của khoa học hơi nước, giúp bạn luôn giữ được vẻ ngoài chỉn chu dù đang ở bất cứ nơi đâu trên thế giới. Sử dụng nước cất thay vì nước máy sẽ giúp bàn là của bạn bền bỉ hơn rất nhiều. Nước cất không chứa khoáng chất, giúp ngăn chặn hoàn toàn việc hình thành cặn vôi, giữ cho các lỗ thoát hơi luôn thông thoáng và sạch sẽ. Với đồ len, hơi nước không chỉ làm phẳng mà còn giúp các sợi vải lấy lại độ đàn hồi và sự mềm mại vốn có. Bạn sẽ thấy chiếc áo len của mình bồng bềnh và ấm áp hơn hẳn sau khi được chăm sóc bởi một luồng hơi nước nóng dịu nhẹ đấy. Có thể nói, chiếc bàn là hơi nước là một minh chứng tuyệt vời cho việc ứng dụng khoa học vào đời sống. Nó giúp chúng ta tiết kiệm thời gian, công sức và luôn tự tin với vẻ ngoài của mình, dù là trong công việc hay những buổi gặp gỡ quan trọng. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng chúng tôi đến tận những giây phút cuối cùng này. Thế giới khoa học vẫn còn vô vàn điều thú vị đang chờ đợi chúng ta khám phá phía trước. Đừng quên đón xem những tập tiếp theo của Kén Tri Thức để không bỏ lỡ nhé!